Ngày 27 tháng 6 năm 2022 thêm 637 ca mắc COVID-19 trong cả nước. Bản tin phòng chống dịch COVID-19 ngày 27 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết số ca mắc COVID-19 tăng lên so với hôm qua với 637 F0 tại 39 tỉnh, thành. Trong ngày có hơn 6.600 F0 khỏi, gấp gần 10 lần mắc mới, tiếp tục không có F0 tử vong. Tính từ 16 giờ ngày 26 tháng 6 đến 16 giờ ngày 27 tháng 6. Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 637 ca nhiễm mới đều ở trong nước, tăng 80 ca so với ngày trước đó. Tại 39 tỉnh, thành phố có 598 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 188, Hải Phòng 64, Đà Nẵng 62, Yên Bái 31, Quảng Ninh 21, Hải Dương 21, Lào Cai 19, Phú Thọ 19, Thành phố Hồ Chí Minh 14, Vĩnh Phúc 13, Hưng Yên 12, Thái Bình 12, Thái Nguyên 12, Lạng Sơn 11, Hòa Bình 11, Bắc Cạn 10, Nghệ An 10, Sơn La 9, Quảng Bình 9, Điện Biên 8, Tuyên Quang 8, Cao Bằng 8, Quảng Ngãi 7, Hà Nam 7, Quảng Trị 6, Thanh Hóa 6, Bắc Giang 6, Ninh Bình 5, Hà Giang 5, Nam Định 5, Bình Dương 5, Lâm Đồng 4, Hà Tĩnh 2, Gia Lai 2, Khánh Hòa 1, Tây Ninh 1, Bình Định 1, Quảng Nam 1, Cần Thơ 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Bắc Ninh -32, Thành phố Hồ Chí Minh -18, Thừa Thiên Huế -12. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Hải Phòng +64, Đà Nẵng +48, Yên Bái +20. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 697 ca một ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.744.085 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 108.447 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.736.318 ca. Trong đó có 9.653.650 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.605.226, Thành phố Hồ Chí Minh 610.032, Nghệ An 485.541, Bắc Giang 387.725, Bình Dương 383.801. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 6.653 ca, tổng số ca được điều trị khỏi 9.656.467 ca, thở oxy qua mặt nạ 11 ca, thở oxy dòng cao SFNC 2 ca, thở máy không xâm lấn 0 ca, thở máy xâm lấn 3 ca, ECMO 0 ca. Từ 17 giờ 30 ngày 26 tháng 6 đến 17 giờ 30 ngày 27 tháng 6 ghi nhận 0 ca tử vong. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 0 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.084 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia. Vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Trong ngày 27 tháng 6 có 302.932 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 229.854.734 liều, trong đó
Số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 204.556.392 liều, mũi 1 là 71.498.305 liều, mũi 2 là 68.859.116 liều, mũi 3 là 1.509.344 liều, mũi bổ sung là 14.975.472 liều. Mũi nhắc lại lần 1 là 44.400.839 liều, mũi nhắc lại lần 2 là 3.313.316 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.936.986 liều, mũi 1 là 8.973.738 liều, mũi 2 là 8.617.259 liều. Mũi nhắc lại lần 1 là 345.989 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 tháng 11 tuổi là 7.361.356 liều, mũi 1 là 5.637.039 liều, mũi 2 là 1.724.317 liều.